mà mình đâu à. Nóng chứ. Cột chứ nào à? Cho chúng mày về nhá, chúng mày thích đi đâu thì đi, còn thích ở với tao thì chúng mày ở nhá. Chung với tao, chúng mày đi. Rồi, đi đi.
Có bị rồi mình phá rồi nhỉ. Rồi nhỉ. Rồi. Bông ơi, bông ơi. Bông ơi, bông ơi. Bông bông bông. Bông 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 bông. Bông ăn ngon miệng nhá. Ngon miệng. Bông bông bông. Đấy. Ăn đi bông ơi, ăn khỏe lắm nhá. Khỏe lắm miếng ăn nhá. Ăn khỏe lắm nhá. Ăn ngon nhá. Ăn ngon nhá. Ăn ngon nhá. Ăn là mình đến bông ơi. Bông tươi ăn không?
Nó bán đồ làm nhầm. Số đâu không? Đúng. Không như sợ nhỉ? Bánh dày. Bánh rán hay bánh dày? Được chưa chưa? Thôi lên đặt lên được. Không ai đã bác sỏi múa, sỏi đâu ơi? Sao? Bác sỏi đâu? Nhà có còi xe đi. Qua em bảo bán thì con em thằng đấy rồi nó chỉ đến đâu. Ai thằng đấy là bảo Chẳng là cái là Nhiều đấy nhá, cái này gì cho chứ cái trả cho tôi nữa à. cái chất cười đấy nó to rồi. Chứ cái ấp một chưa. Ấp một chưa vậy? Cái chân này chưa sinh trưởng. Cái này chết chùa chân sinh trưởng chết. Đấy cái chất. Con lên ăn dưới luôn đấy. Dưới là tính tao à. Kilo phải cái lo. Chỉ là Lo này. xong rồi chỉ là phải sinh quỷ à. Cái này một số sinh nhiên thì cái này phải sinh quỷ. Này, cái màn vừa. Đúng trăm thôi. Nó này ăn đâu nó này. Cái nhớ cột chứ nào mà. Sư cái. Sư này như lấy luôn à. Để cho nó đi. Cho nó. Gì cả này. Gì đấy. Làm cái chính nó cái đang luôn đã khê rồi nó này. Cái này chưa quá. Cái chồng nó xuất chi bảo. Không ra. Đất đấy hay là chị nào bảo đất nhà mua ở đâu đấy? Cái này xem con. Giúp việc trên ăn đâu nào nhớ ăn đâu nào ăn đâu nào nè đâu cháu chỉ cháu á đi cháu là gì vậy lo vô lúc chưa bảo nó mó lúc không à gì vậy vô luôn mà cái vô đấy lúc kể này sao mà chưa bảo mó lúc không à gì vậy anh vô luôn mà hơn cái gì lúc
好，现在人家好久啊。好了，对了，就这个。这豆大风了，头都过了的。对，好了，我拿，我都不听了。大家打一场子，老了。炒的。bao giờ không phải đó. Thì bà này dàn đéo hả chứ mà. Alo à? Đâu? Alo mà. Alo chỉ biết vào bao giờ phải mà cả. Mà không bầu thì là gái á nhờ. Quay à. Đeo tiếp à? Là bên lốc à? Vô cũng biết rồi luôn. Tôi lại con tập cho nó. Lầu anh đi cái cái đâu cái gì mùng vũ lên nè. Để có cái gà tóc mà khác luôn. Đã không phải cái đó mà cái gì nó có đồ để Củ đao à? Đấy, con bé là làm bằng kít đi em ạ. Ở đây. Rồi. Đấy. Có không? Đây cầm cắt thử xem. Thế bóng quang đấy. Sạch quá rồi. Đấy. Chắc để lần sau em mua. Được rồi. Đấy. Còn nhiều lắm nha anh, còn nhiều lắm. Mấy cái này bán như nào đấy chú? Này 4-3 triệu thôi. Có gì sao không có? Chứ. Con lá chơi chơi. Đấy sợ lá cái này. Cái gì vậy? Thằng hay gì vậy đồ à?
Cây này sạch quá. Đây còn có cả cày. Trên án này còn có đầy đủ tất cả các loại vật tư gia dụng trong gia đình. Nơi này thật đẹp.
mà. Bớt quả to không? Có. Cái nó nhỏ mà. Nó nhỏ, cam thiếu. Chứ là chén nó vào đây đang thì một đây vấn đề ha. Phao nữa ha này. Đấy vậy. Bình trong cực bình. Bây giờ một không phải lâu quá chỉ cái này là gì? Để cho con à. Ê, anh xem nào. Nó nhỏ mà. Thế ngon thôi nhỉ? Ngon đấy. Vô thế á. Thì xem nào ngon lấy không ngon lấy nhá. Vâng. Bây giờ là tết tôi phải cả. Cho ta lửa sáng họ tết con cái nào? Có rồi lên thì tây là phải tây ra. Có phải ha con thì họ con cái啥? Chắc cứ muốn đánh cho chém hôi thì cũng mà. Chắc tôi địch tàng rồi, kiếm tôi tàng nó kiếm lưỡi Bỏ kiếm tàng to. nó Họ mà. là nó bỏ to. Anh để nhớ chém để chém hôi thì cũng à. Ta đôi kiếm đi kiếm nó tàng nó kiếm kiếm à. Dạ, mua cái bịch hú à. Đâu có bịch hot teo. Có cái Ta bị cái đây vô. anh lấy cái muỗng của anh đựng cũng được. Bây giờ mình nói là còn thêm chầm mùa. Ủa nó ra chứ kia. Một cái. Ờ. Nó cầm mua tao vật trời dưới vật trời mà. Ở đây đấy. Này, số lại cái chó. Có lên ngọt số cái. Ừ. Cho nó gì ơi. Là ta mà đến chúa. Tính nhất cho muốn thấu hơn. Có 3 triệu một cân. 5.000 đó. Chị xem có đẹp có tươi không? Chị mua. Đó, để đây xem nào. Mấy cân để ăn. Ăn quả dao da không? Cá đỗ có. Trăm quả dao da em có đẹp có tươi không? 12 về ngon lắm, tươi. Thế tươi thế nhỉ? Ui ngọt thế. Cân chỉ mấy cân này? Em mua một củ hôm tây nhá. Hôm tây. Ui đẹp quá, còn da tươi ngon quá. Đưa 12 về là chị. Đẹp, ngọt ngon đấy mất. Cân chưa? Bán rau da chị ơi. Ơi. Vâng. Lấy miếng về ăn. Vâng. Bán nó được. Rồi. Cái hơi sáng thôi, rồi cho vào túi nó cần mưa ấy cho nó không. 12 về là chị. 12 về. Vâng. Lấy miếng về ăn. Vâng. Vâng. Lấy miếng về ăn. Vâng. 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 Mưa ấy cho nó không.
Cân cất cái này đang rồi to với vốn nữa. Bao nhiêu tiền cân này? Này gái ơi, bác cái này lấy 10.000 nốt này hơn đấy, này chọn lấy thì rửa đi này. Một Nó con thử quả chứ nhá. gần 9 loại. Đúng là. Rồi đấy 15 000. Ui, cân nữa. Thôi lấy đầy túi. Đi cân em cân thích em về. Gấp. Cân 2 em này. Cân 101. Mà lấy ăn thôi, lấy tổng bao nhiêu Bao tiền nhiêu? cân? 102 thôi. 1 lít. 6.000 thôi. Rẻ mà, người ta bán chợ nửa mấy 2.000. Thôi. Quả nó được to mấy rồi nhỉ? To lắm rồi đấy, thế này là to lắm rồi đấy. Các cái cô đây. Đó, độ 20 000. Vừa lấy từ sáng đấy. lấy tên to ăn 2.000 mà đúng không? Nó chi cái túi bóng lấy ít để ăn. Ăn nó có hết mùa ngon. Thì nó bảo từ sáng thì Đây chị ơi. Chẳng biết được chú ấy bảo bao tiền cứ mua thôi đấy, tươi ngon đẹp thì cứ mua thôi. Cân tư. Ăn cho tôi hết. Cái này nó không chua đâu ấy. Loại này nó 2 loại. Đúng rồi đấy, có hai loại. Loại này nó ngọt. Loại trắng ngọt hay là loại đỏ? Loại trắng ngọt hơn. Cái loại này loại đỏ đấy. Loại trắng. Cái đỏ là nó đỏ hơn. Được rồi à? Cân dưới. Được rồi, ăn. Cân dưới có mấy nghìn. 5.000 một cân thì lấy 2 cân. Em mà 5.000 một cân lấy hai, em lấy làm cân yến này kìa. Tươi ngon đẹp đấy. Nhưng mà Đúng mà. Được rồi. Ăn cả nhà ăn thoải mái. Bán rẻ. ý là mình không thích ăn chua nhưng mà sợ cái chua. Ngon lắm này. Bỏ tươi ngon. Đi hai về luôn mà. Bỏ rồi. Thế họ bảo là cái loại trắng trắng ấy ngọt hơn hay sao mình có bé thì nó ngon. Ngon lắm ngọt lắm. Biết chọn quả bé mà thử. Còn quả to thì chắc chắn ngọt rồi. Cân này. Đây. May mắn nha. Vâng. Cảm ơn nhé. Ngon lắm. Ngọt lắm. Để ăn thay cơm thì cái này ngon. Tươi cho giỏi luôn này. Đây. Quả đặt ra thì ra đây này lấy đây có cả ấy. Đâu? Chị ăn vài quả xem có ngon không? Thì ăn chất là hết rồi này. Quả này mới hái về tươi ngon lắm. Vâng. Nào có chị mua thêm nhá. Vâng. Kéo mà. Lấy thôi. Ngon mà. Đấy ở đây có người bảo mua mà. Quay cho tao xem này. Cái này lấy ở tận đâu về? Đâu đấy, tôi trên rừng về. Nhưng mà nhà ở đâu? Em nhà ngay trên bông một đấy. À ở đây thôi gì? Tận đâu về? Trên đấy. Sao giỏi thế sao lên rồi. Đây trên chùn ra này. Đấy, lấy trên chùm. Chùn mới có thôi. Chùn trước có nhiều lắm rồi. Bây giờ không biết là cái này á. Bóc hay là Vắt thử xem. nhìn xem nào. Mới hái về luôn. Có ngon lắm mát lên. Mong mà ngọt. Có nuốt được hạt không? Có mà. Đây này. Thử quả to ngọt sẵn rồi thì thử quả bé. Bắt đầu ngọt được mà. chụp đi. Ngon mà. Thử đâu? Đó, đó.
cân là củ lấy 1 cân, cái túi cho củ. Biết 1 cân cho định nhiều. Cân cất rồi. Cái nào có cái đấy. Nhưng mà mình đi bên chưa mà mình đâu à. nóng tí cái lai mình to ngọ Mà han van nó bắt đầu. hả cái này anh lên hái hả hái sao nó rời hết rồi Mình hái phát mình cho vào luôn nhé. cân nó nhẹ quá Hơn 2 cân tính 2 cân. bán phải 4 cân Bán được cho. Khai thích bắt hẳn là lắm cân nó. Xong nó quả hải bắt nó thấy. Mới có kinh mà. Lấy cái đấy. Đúng rồi. Cứ lấy rồi. Quả nào cũng ngọt mà. Quả ngon dày lắm. Quả bé có ngon. Đây này. Biết mà, gần nhau biết này. Ở trên chùm ở chỗ nào? Này trên đường này. Ngon lắm mà ơi. Ngon lắm. Ngon lắm. Ốc cần vậy thôi trộn nổi mang thì Lấy có bà đo móc vô cân nó mắc cả. Tôi biết mà ăn. Em ơi nhìn xem. Dạ. Một bụng mà mẹ được ta hợp 3 bữa kéo như thích kinh mà. 2 cân thôi. Đây, cho bà. Tao bảo lấy 1 cân. Đây 3 bảo. Đấy, đủ rồi. Đây cho mình là Quay TikTok à. cháu cảm ơn mọi người nhá. Còn ai lấy nữa không? Cái này tôi bỏ vào đây nha, luôn vào đây. Đậu lắm. Có, em bán à? Vâng. Bao nhiêu tiền cân? 5.000 đấy. Cái cân cho chị 1 cân. Rau ra rừng à? Vâng. Rừng Rau ra rừng. Đấy đi hái về tươi lắm. rau ra đỏ hay là trắng? Trắng. Vâng, chị thử đi. Cần bà cũng lấy 5.000 thôi. Yeah. Vâng. Đây. Vâng. Cảm ơn nhá. Xin nhá. Cho thêm mấy quả nữa cho trẻ con ăn.
ra không vậy? Ôi, người cũng ăn rồi, ăn rồi, hôm qua mua rồi. Yeah. Thì hái nhiều đấy à? Vâng, em vừa mới bán trên kia xuống. À? Thế em chào thế em đi ạ. Ăn rau rang chị ơi. 3 tiền một cân đây. 5.000 thôi ạ. Nhìn nó bán cho chị một cân. Vâng. Quay ra lên là khó rồi thôi. Có ngon không nào không? Có chứ. Lắm. Đây, chị cân túi của em. Quên không mang cân à? Không có cân. Em ơi. Bẩn lắm. Quay. Bà có lấy không? Chị ăn ghé thôi. Cho mình nắm. Bà lấy cho nắm bà. Ủa mẹ mày tí nó mà trôi hột vào bờ cổ cháu thì mày chết mẹ mày. Ăn ra nhãn rồi nhãn. Nhãn nó khác, cái hạt này nó trơn. Mút xong con nền này á. Biết ăn là không sợ. Ngon quá. Nên mình ở đâu về đây nào? Em À bông à? Sao nhìn không thấy quen tí nào nhỉ? chắc là ít gặp nhau. Mình rất là quan trọng. Chắc cần một ít này, chắc là mình mang về ăn thôi, chắc không bán nữa. Thế thế bolo, mày ô tiếng ô vang. Yo. Những tàu chế là chụp bố mấy nhá tàu chế mấy tàu vang đó lờ. Yo. Có một chút lo. Một đây ở bên lót chữ ta lên đồ này đang đây cho rồi. Có tổ chức tới nhỏ, tới tiếc số ấy, giờ một tí ở món nào thôi mà. Con thành vô ở bên tàu cá tàu chế hay thành, giờ tàu cá một chế một, bốc cá hay, mấy số này chơi mấy đây ở bên nọเลย. Nếu con nào mới ra tới tua. Anh mộtเลย. Nhỏ toàn chính hơn. Ô, tua từ dòng ha. Một đây tao chữa lửa này, mà sao thì giá lẩu na được ngang tao pui thì giá lẩu nọ ha, có tiêu dòng ha là. Có thể dòng nhỏ có sữa lửa.